Dân mạng đồn UFO lướt qua bờ biển Đài Loan, hóa ra là do Trung Quốc. Mỹ có thể theo dõi nhưng chưa thể đánh chặn tên lửa siêu thanh của Trung Quốc. Tổng thống Putin tuyên bố Trung Quốc sẽ chấm dứt sự thống trị của Mỹ. Vì sao Tổng thống Putin hành động giống như không còn thời gian? Trung Quốc giúp Ả Rập Saudi sản xuất tên lửa đạn đạo. Omicron xuất hiện trong nước thải ở Munich, cho thấy biến thể mới lây lan rộng. Chuyến xe ông già Noel đã khởi hành từ Bắc Cực. Khám phá bí ẩn kỳ này, ông già Noel là ai, vì sao mặc áo choàng đỏ? Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FBNC. Cư dân mạng Đài Loan đêm thứ Năm 23 tháng 12 đồn đoán có UFO lướt qua bờ biển phía Nam, nhưng chuyên gia quân sự cho rằng đó là tên lửa của Trung Quốc. Cụ thể, dân mạng Đài Loan lan truyền một đoạn video clip mô tả UFO bay qua thành phố Đài Nam. Sau đó, cơ quan phòng vệ Đài Loan MND cũng phủ nhận đã phóng rocket hay tên lửa vào chiều thứ Năm. Cơ quan khẳng định đang theo dõi chặt chẽ tình hình ở vùng biển và vùng trời xung quanh Đài Loan. Họ nhấn mạnh tình hình vẫn bình thường. Khoảng 8 giờ tối cùng ngày 23 tháng 12, chuyên gia quân sự Henry Keman cho biết Trung Quốc đã phóng tên lửa Trường Chinh 7A từ bãi phóng không gian Văn Xương ở đảo Hải Nam. Chuyên gia nói thêm, tên lửa mang theo 2 vệ tinh SI-12 do Viện Công nghệ Không gian Trung Quốc thiết kế với mục đích chính thức là phân tích môi trường không gian trên quỹ đạo xích đạo. Ông Keman cũng đã đăng tải hình ảnh bản đồ Google Earth thể hiện quỹ đạo của tên lửa từ Hải Nam bay qua phía nam Đài Loan đến ngay phía bắc đảo Luzon của Philippines. Ông cũng chia sẻ đoạn video được cho là do một hành khách trên máy bay quay lại tên lửa ở độ cao 10.000 mét gần thành phố Quảng Châu. Một cơ quan nghiên cứu của Hoa Kỳ mới đây đưa ra báo cáo, Washington đã có thể theo dõi các vũ khí siêu thanh của Trung Quốc nhờ cảm biến không gian, theo dõi siêu âm và đạn đạo. Đây là loại vệ tinh nguyên mẫu đã được kiểm định thiết kế và sắp được các nhà thầu quốc phòng đưa ra sản xuất. Được biết, hệ thống cảm biến sẽ hoạt động ở quỹ đạo thấp của trái đất như một phần của chòm sao gồm hàng trăm vệ tinh. Cơ quan phát triển hàng không vũ trụ Mỹ cho biết, vệ tinh vừa được thiết kế có thể giải quyết thách thức từ các loại tên lửa có khả năng cơ động với tốc độ cao, đe dọa hệ thống phòng thủ tên lửa hiện có của Hoa Kỳ. Chuyên gia quân sự Tống Trung Bình nói, ngay cả khi hệ thống cảm biến có thể phát hiện và theo dõi tên lửa siêu thanh, câu hỏi quan trọng là liệu Mỹ có thể đánh chặn một vũ khí siêu thanh đang lao tới hay không? Ông cho rằng Hoa Kỳ sẽ cần thiết lập một chòm sao vệ tinh để theo dõi đường bay của tên lửa siêu thanh trên quy mô toàn cầu. Chuyên gia quân sự Trung Quốc Chu Thần Minh nói, một chòm sao vệ tinh quỹ đạo thấp có tiềm năng phát hiện và theo dõi tên lửa siêu thanh. Tuy nhiên, hệ thống này có một điểm yếu lớn là quá trình bảo trì rất tốn kém. The Financial Times đưa tin hồi tháng 8, Trung Quốc đã thử nghiệm một tên lửa siêu thanh có khả năng hạt nhân bay vòng quanh địa cầu trước khi tăng tốc lao tới mục tiêu. Điều này chứng tỏ khả năng phát triển hàng không vũ trụ vượt bậc của Trung Quốc, một bước tiến khiến Mỹ phải bất ngờ. Trong vòng 3 thập kỷ tới, Trung Quốc sẽ vượt Mỹ về mọi khía cạnh của nền kinh tế. Theo Tổng thống Nga Vladimir Putin phát biểu ngày 23 tháng 12, ông dự đoán Mỹ sẽ đánh mất sự thống trị về thương mại và tài chính. Cụ thể phát biểu trong cuộc họp báo cuối năm, ông Putin cho rằng hiện nay kinh tế Trung Quốc đã lớn hơn Mỹ về sức mua tương đương. Đến giai đoạn 2035-2050, Trung Quốc sẽ trở thành nền kinh tế số 1 thế giới trong mọi chỉ số. Tuy nhiên, theo Tổng thống Putin, phương Tây đang hợp lực để làm tổn hại danh tiếng và kiềm hãm sự phát triển của Trung Quốc. Tổng thống cho rằng làn sóng tẩy chay Olympics Bắc Kinh do Mỹ dẫn đầu với lý do chống Trung Quốc vi phạm nhân quyền, thực chất nhằm mục đích ghi đầu Bắc Kinh để không thể ngóc lên giữa các đối thủ. Ông Putin chỉ trích việc tẩy chay là sai lầm và không thể chấp nhận. Nó cho thấy nỗ lực để cản trở sự phát triển của Trung Quốc. Đầu tháng này, ông Putin và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã hội đàm trực tuyến để bàn về sách lược ứng phó áp lực của phương Tây. Tổng thống Putin cho biết, Nga và Trung Quốc đã nhất trí phát triển hệ thống tài chính chung để giảm sự phụ thuộc vào các nền tảng do Mỹ thống trị. Động thái này nhằm đáp trả lời đe dọa của phương Tây về việc ngắt kết nối Nga khỏi hệ thống tài chính SWIFT ở Brussels. Đó như một biện pháp trừng phạt Moscow vì những hành động quân sự gần biên giới Ukraine. Cũng trong buổi nói chuyện với báo chí ngày hôm qua, Tổng thống Putin khẳng định Trung Quốc là đối tác số 1 của Nga, cho rằng chúng ta đang phát triển mối quan hệ rất đáng tin cậy và điều đó cũng giúp xây dựng kết nối kinh doanh vững chắc.
Chúng ta đang hợp tác trong các lĩnh vực an ninh. Quân đội Trung Quốc đang được trang bị những hệ thống vũ khí tiên tiến hàng đầu thế giới và hai nước cũng đang hợp tác phát triển vũ khí công nghệ cao, theo Tổng thống Putin tiết lộ. Báo The Guardian cho rằng Tổng thống Vladimir Putin đang hành xử như ông ấy không còn nhiều thời gian. Ông đã triển khai binh sĩ đến với biên giới Ukraine và đưa ra những đòi hỏi không thể đáp ứng dành cho châu Âu và có thể ra lệnh nhiều cuộc tấn công khác để củng cố quyền lực chi phối đối với Kiev. Ông Putin được cho là cảm thấy cần thực hiện sứ mệnh lịch sử để ngăn Ukraine ngã về phương Tây, bất chấp việc Tổng thống Nga cũng đã sáp nhập bán đảo Crimea và hậu thuẫn cuộc chiến ở vùng Donbass. Những hành động dồn dập của ông Putin khiến cho người ta nghi vấn có lẽ ông ấy sắp hết thời gian. Từ quan điểm của Tổng thống Putin, ông có lẽ xem những sự kiện ở Ukraine là đáng lo ngại vì nước này ngày càng gắn kết với phương Tây. Ông Putin vẫn chi phối miền đông nam Ukraine đằng sau các nhóm vũ trang ly khai, nhưng phần còn lại của Ukraine thì đã rời xa nước Nga. Cùng lúc đó, ông Putin cảnh giác vì sự hợp tác quân sự gia tăng giữa Ukraine và phương Tây, bao gồm hỗ trợ quân sự và bán vũ khí từ Anh Quốc, tập trận chung với các nước NATO, chuyển giao tên lửa chống tăng Javelin của Mỹ và sở hữu máy bay chiến đấu không người lái của Thổ Nhĩ Kỳ. Ông Putin cho rằng, Ukraine trên thực tế đã là thành viên không chính thức của NATO, một liên minh chống lại Nga. Tổng thống Putin công khai bày tỏ lo ngại một ngày nào đó Ukraine có thể chứa binh sĩ và cả tên lửa của NATO đe dọa an ninh Nga. Nhà khoa học chính trị Samuel Charaf từ Viện RAND nhận xét, Điện Kremlin ban đầu muốn chờ người dân Ukraine mất kiên nhẫn với chính phủ và chờ phương Tây mất kiên nhẫn với Ukraine. Tuy nhiên, chính Moscow mới ít kiên nhẫn nhất. Điện Kremlin đã quyết định không thể chịu đựng thêm thực trạng hiện tại và muốn thay đổi mọi thứ. Cụ thể, ông Putin cho biết đang mở rộng cánh cửa cho đối thoại và yêu cầu NATO ký kết một hiệp ước mới, cam kết ngừng mở rộng về phía đông, hủy bỏ việc tập kết quân sự và xây dựng cơ sở hạ tầng ở khu vực Đông Âu. Theo báo The Guardian, Tổng thống Putin dành cho người đồng cấp Mỹ Joe Biden sự tôn trọng nhất định, nhưng không tin tưởng. Ông Putin nói rằng những lời hứa của Tổng thống Mỹ cũng giống như những dòng chữ viết trên cát. Vào thứ Ba vừa qua, Tổng thống Putin nói với tướng lĩnh rằng, chúng ta hiểu rõ những sự đảm bảo pháp lý cũng không đáng tin cậy, vì Mỹ có thể dễ dàng rút khỏi các thỏa thuận quốc tế mà họ không còn hứng thú, viện dẫn lý do này nọ thay vì đưa ra lời giải thích thấu đáo. Tất cả những vấn đề trên khiến ông Putin lựa chọn đến biện pháp quân sự. Các nhà phân tích cho rằng vấn đề hóc búa Ukraine sẽ ảnh hưởng đến giai đoạn tại vị của Tổng thống Putin. Dường như ông ấy cho rằng giải quyết thành công vấn đề Ukraine sẽ là yếu tố sống còn cho sự nghiệp chính trị sau năm 2024. Trích lời chuyên gia phân tích Alexander Baunov từ Trung tâm Carnegie Moscow đã viết vào tháng 12 này. Hôm 23 tháng 12, CNN dẫn nguồn tin tình báo Mỹ cho biết Ả Rập Saudi đang xây dựng đơn vị tên lửa đạn đạo của riêng mình với sự hỗ trợ từ Trung Quốc. Sau khi phân tích hình ảnh vệ tinh, Viện Nghiên cứu Quốc tế Middlebury cho biết bên cạnh mua tên lửa của Bắc Kinh, Ả Rập Saudi cũng đang tự mình sản xuất vũ khí này. Hình ảnh vệ tinh cho thấy rõ một hố đốt để thải bỏ nguyên liệu từ quá trình sản xuất tên lửa đạn đạo. Nhà nghiên cứu Jeffrey Lewis phân tích, việc đốt động cơ tên lửa thường để lại chất thải có nguy cơ gây nổ. Do đó, hoạt động đốt cháy là một dấu hiệu mạnh mẽ cho thấy cơ sở đang tích cực đốt động cơ tên lửa rắn. Giới quan sát cho rằng, vụ chuyển giao quy mô lớn công nghệ tên lửa đạn đạo giữa Ả Rập Saudi và Trung Quốc có thể gây ra tác động đáng kể trên khắp Trung Đông và cản trở nỗ lực của chính quyền Mỹ trong việc kiềm chế tham vọng hạt nhân của Iran, đối thủ hàng đầu của Ả Rập Saudi trong khu vực. Bộ Ngoại giao Trung Quốc nói với CNN rằng nước này đang hợp tác với Ả Rập Saudi với tư cách là đối tác chiến lược toàn diện. Bắc Kinh khẳng định sự hợp tác như vậy không vi phạm bất kỳ luật pháp quốc tế nào và không liên quan đến việc phổ biến vũ khí hủy diệt hàng loạt. Ngoại trưởng Iran Hossein Amirabdollahian ngày 23 tháng 12 cho biết, trong cuộc đàm phán ở Viên đang diễn ra, các nhà ngoại giao châu Âu không đưa ra bất kỳ sáng kiến thực tế nào và việc thảo luận không mang tính xây dựng kể từ ngày 17 tháng 12 đến nay. Ngoại trưởng Hossein nói thêm, nếu phương Tây thực sự lo ngại về chương trình hạt nhân của Iran, thì trước tiên hãy dỡ bỏ các lệnh trừng phạt. Được biết, thỏa thuận hạt nhân bắt đầu đổ vỡ từ năm 2018 khi cựu Tổng thống Donald Trump đơn phương rút Mỹ rời đi, sau đó tái áp đặt trừng phạt kinh tế đối với Tehran. Khoảng một năm sau, Iran tăng tốc làm giàu uranium, hướng tới chế tạo vũ khí hạt nhân. Dù vậy, nước Cộng hòa Hồi giáo khăng khăng nói rằng chỉ phát triển công nghệ hạt nhân cho mục đích hòa bình. Các vòng đàm phán vẫn tiến triển rất chậm khi bắt đầu lại vào tháng này, kết thúc 5 tháng tạm hoãn dưới thời tân tổng thống cứng rắn của Iran, ông Ebrahim Raisi.
Tehran đang tìm cách thay đổi thỏa thuận, bất chấp những đồng thuận có được từ 6 vòng đàm phán trước. Ngoại trưởng Iran khẳng định nước này đã xoay sở để có được sự đồng ý của tất cả các bên để thảo luận về bản thảo hiệp ước mới trong tuần tới. Nhật Bản sẽ không gửi phái đoàn chính phủ đến Olympics Bắc Kinh, một động thái vừa hưởng ứng làn sóng tẩy chay ngoại giao của Mỹ, nhưng cũng kiềm chế không làm căng thêm mối quan hệ sóng gió với Trung Quốc. Gần đây, Tokyo đã đau đầu suy nghĩ làm sao vừa không làm phật lòng đồng minh thân cận Washington, vừa giữ được mối quan hệ ràng buộc về kinh tế với Bắc Kinh. Cuối cùng, Nhật quyết định không gửi bộ trưởng mà chỉ gửi một số quan chức có liên hệ trực tiếp đến Thế vận hội, bao gồm chính trị gia Shiko Hashimoto, giám đốc Ủy ban Olympic Tokyo 2020. Mỹ và phương Tây tẩy chay Olympics vì vấn đề nhân quyền ở Tân Cương, trong khi Nhật Bản chỉ trích với giọng điệu ít gay gắt hơn. Các nhà khoa học ở Munich vừa phát hiện biến thể Omicron trong mẫu nước thải được phân tích gần đây, cho thấy chủng virus mới đã lây lan rộng hơn suy nghĩ trước đó. Omicron được phát hiện ở mức độ lớn trong mẫu nước thải của thành phố, lấy vào ngày 7 tháng 12 vừa qua. Trích lời nhà nghiên cứu Andreas Wieser từ Viện Thuốc nhiệt đới Munich cho biết với Reuters. Ông nói thêm, biến chủng mới không được phát hiện trong mẫu nước thải ngày 3 tháng 12. Nhóm chuyên gia đã phân tích các mẫu phẩm lấy từ hệ thống nước thải của Munich từ tháng 4 năm ngoái. Các mẫu phẩm đều được phân tích bằng phương pháp RT-PCR và giải mã trình tự gen. Mẫu phẩm mới đây được lấy từ 4 địa điểm khác nhau ở Munich và trong 6 mẫu phẩm thì phát hiện có biến chủng Omicron xuất hiện ở 5 mẫu. Theo chuyên gia Wieser và cộng sự, phát hiện mới cho thấy biến chủng Omicron đã lây lan khắp thành phố rất nhanh từ cách đây 2 tuần. Khoảng 1,2 triệu người Anh có thể đã mắc COVID-19 vào tuần trước, tương ứng tỷ lệ cứ 45 người Anh thì có một người nhiễm virus. Và đây là tỷ lệ cao nhất kể từ khi dịch bùng phát, do chủng Omicron lây lan cực nhanh, theo Reuters trích lời nguồn chính phủ của Anh cho biết hôm 23 tháng 12. Cách đây 2 tuần, tỷ lệ người nhiễm bệnh ở Anh là 1 trên 60. Các nhà phân tích cho rằng Omicron hiện đã là chủng vượt trội ở Vương quốc Anh. Nước này lần đầu tiên ghi nhận hơn 100.000 ca nhiễm mới trong vòng 24 giờ vào thứ Tư vừa qua. Biến thể Omicron đã khiến số ca nhiễm tăng vọt trong 7 ngày qua, với tổng số trường hợp mắc COVID-19 tăng lên hơn 643.000 người. Vào dịp Giáng sinh, cư dân thành phố Ankara, Thổ Nhĩ Kỳ đã nhìn thấy những đàn vịt và thiên nga bơi chậm chậm trong hồ nước đóng băng. Khắp xung quanh, tuyết bao phủ khiến nhiệt độ giảm xuống âm độ do đợt không khí lạnh tràn về. Công viên Thiên Nga là một địa điểm nuôi các loài chim nổi tiếng ở thủ đô Thổ Nhĩ Kỳ. Người dân đã rủ nhau đến đây để chụp lại khung cảnh mùa đông. Mặt khác, đã có nhiều lo ngại về đời sống của các loài vật hoang dã ở Ankara. Một du khách cho biết, lần đầu tiên nhìn thấy hồ nước ở công viên đóng băng như thế này. Đàn thiên nga bơi trong hồ quanh năm, thường được du khách và nhân viên cộng đồng cho ăn. Từ vòng Bắc Cực, ông già Noel đã bắt đầu chuyến xe hàng năm của mình, đánh một cuốc xe vòng quanh thế giới. Cụ thể, ông già Noel đã rời khỏi vùng tuyết trắng Rovaniemi ở Bắc Cực, vừa đi vừa hát thánh ca và chụp ảnh với trẻ em. Trước khi khởi hành, ông già Tuyết chia sẻ, năm nay lại là một năm thật đặc biệt. Nhiều người đã hỏi, Giáng sinh thật sự là gì? Dịp lễ này có mục đích gì vậy? Giáng sinh là dịp vui vẻ và thư giãn, là những khoảnh khắc đặc biệt, là dành thời gian bên những người thân yêu. Giáng sinh còn có những đêm thật dài và đầy phép màu. Chúng ta đã sống trong giai đoạn khác thường trong suốt 2 năm qua. Đó là quãng thời gian rất dài với tất cả mọi người. Nhưng hãy tưởng tượng điều đó ảnh hưởng thế nào đến một đứa bé 6 tuổi. Nhưng đã đến lúc biến lo ngại thành tinh thần tốt lành. Hãy dành thời gian cho trẻ em và thanh thiếu niên. Hãy ngồi xuống cùng nhau làm điều gì đó ý nghĩa. Đoạn clip ông già Noel thực ra là thuộc về cơ quan du lịch Visit Rovaniemi của Phần Lan, được xem là quê hương của ông già Noel. Những người quản lý của cơ quan này cho biết họ muốn chia sẻ niềm vui đến mọi người vào dịp lễ hội trong bối cảnh toàn thế giới trải qua quãng thời gian bất ổn, vô định. Ít nhất 3 đơn vị đã giúp lên kế hoạch đường đi của ông già Noel, đảm bảo có thể vượt qua các loại hình thời tiết khắc nghiệt nhất. Ông già Noel có giấy phép đặc biệt để đáp xuống bất kỳ sân bay nào của hãng Finavia để đổ nhiên liệu cho tuần lộc ăn, và bản thân ông cũng được phục vụ một bữa ấm áp. Khi nghĩ về Giáng sinh, hầu hết mọi người sẽ nhớ đến ông già Noel trong chiếc áo choàng đỏ đặc trưng. Tuy nhiên, sự thật ông già Noel từng được vẽ minh họa trong chiếc áo choàng màu nâu và xanh lá. Thánh Nicholas là nguyên mẫu của ông già Noel hiện đại. Theo giai thoại, Thánh Nicholas là giám mục ở Myra, một thị trấn bên bờ Địa Trung Hải vào thế kỷ thứ 3 sau công nguyên, ngày nay là địa điểm thuộc Thổ Nhĩ Kỳ. Ông được tôn vinh vì sự tốt bụng, thường tặng quà cho người nghèo. Tuy nhiên, với tính cách kín đáo và nhút nhát,
Thánh Nicholas thường thả đồng xu xuống ống khói của những gia đình nghèo hoặc đặt trong những chiếc vớ. Ngày nay, nhiều người vẫn tin rằng chiến dịch quảng cáo của Coca-Cola là sự kiện khiến hình ảnh ông già Noel gắn liền với tấm áo choàng đỏ. Nhưng điều đó không đúng hoàn toàn. Theo tờ Birmingham Mail, người đầu tiên vẽ ông già Noel với chiếc áo choàng đỏ là nghệ sĩ minh họa hoạt hình người Mỹ Thomas Nast. Ông đã sáng tạo tác phẩm cho tạp chí chính trị Harper's Weekly, hình ảnh Santa Claus áo choàng đỏ, trên bìa số báo phát hành ngày 3 tháng 1 năm 1863. Dù vậy, quả thật là nhà sáng tạo của Coca-Cola, họa sĩ Haddon Shublom mới là người thành công nhất trong việc đưa hình ảnh của Santa Claus áo choàng đỏ nổi tiếng khắp toàn cầu. Tập đoàn nước giải khát cũng tự hào kể rằng họ bắt đầu quảng cáo Giáng sinh từ thập niên 1920 và nhà minh họa hoạt hình Fred Mizzen vào thập niên 30 đã sáng tạo nên ông già Noel thoải mái và vui vẻ bên chai Coca. Từ năm 1931 trở đi, Coca-Cola đã giao cho họa sĩ Shublom thể hiện hình ảnh ông già tuyết phúc hậu, tốt bụng và ấm áp cho chiến dịch marketing mùa lễ. Vì màu sắc tượng trưng cho Coca là đỏ và trắng, nên chúng cũng được dùng cho hình ảnh ông già Noel từ thập niên 30 và liên tục được phủ sóng rộng khắp cho đến ngày nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất và chuyên mục khám phá bí ẩn trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 14 giờ 30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem. Chúc quý vị có mùa Giáng sinh an lành và hẹn gặp lại trong bản tin ngày mai.